Nhà anh đi mang ở đâu mà lâu thế? Mình ngồi chờ cả sáng rồi mà vẫn chưa thấy chị đón mình về. Chị em mình ngồi đây cũng khá lâu rồi. Giờ mà đi tìm chị em thì cũng không biết tìm ở đâu. Rừng ở đây rộng lắm. Hay là chị đem đến đồn công an nhé. Dạ vâng. Quả thanh long này ngọt quá. Chắc là trời nắng như này thanh long ngọt lắm ấy. Đem ra chợ bán chắc nhiều người thích lắm.
quả thanh long này to quá.
Cô cho cháu ngồi nhờ ở ngoài chứ. Dạ vâng. Vui có lạc không Phú? Hết rồi. Dạ 15.000 một cân ạ. Bà cái túi này. Vâng. Thanh long này ngọt lắm bà. Đây là thanh long ta. Vâng. Bao nhiêu quả? 15 quả một cân. Dạ vâng. Ở dưới còn không? Ở dưới là bà. Cái này của bà là 3,5 cân. Ở đây ạ. Của bà 5.000 bạc. Chào bà. Cái này người lúc nãy theo ông mà lấy hẳn một quả mà nữa. Có thanh long đi chị ơi. Mua thanh long đi chú ơi. Chị ơi mua thanh long đi. Con cháu đi. 10 tháng không? Mua suốt Cái này bé là 10.000. Đây là cô hỏi con. Cái này bé quá nhỉ? Giá là không cần chỉ giá. Giá nó phải con đẹp. Giá nó mà hàng cho cô tí hết cho nó đẹp màu. Quay đi. Quay đi. Cho cô 2 cân, được 2 cân đi. Để giống cân cho cô ạ. Con cân đi. Đây là thanh long ta cô ạ. Ta là được 2 cân chưa? 2 cân. 2 cân. Chuẩn thế nhỉ? Đây trả tiền. Ai đi mà trả tiền. Đây xin nha.
Dạ vâng, mình chào cô ạ. Cô Thanh Long đi chị ơi. Ôi, cô Thanh Long đi. Cô Thanh Long đi cô ơi. Dạ 15.000 một cân cô ạ. Ăn cô mấy quả. Dạ vâng. Cái ngọt lắm nhỉ. Dạ vâng. Long này Thanh Long ta cô ạ. Cái này của cô là 30.000 ạ. Chào cô ạ. Chị ơi. Chú ơi mua Thanh Long đi. Dạ 15.000 cân chị ạ. Thôi chị lấy nốt cái này cái. Dạ vâng. Em lấy đi cho chị xong chị quay về luôn. Dạ cái này của chị 30.000 ạ. Em lấy đi, chị quay về đây đấy. Em cảm ơn chị ạ. Có. Dạ. Đã hết rồi chị ạ. Không biết chị gái mình đi để măng ở đâu mà lâu thế. Mình ngồi chờ cả sáng rồi mà vẫn chưa thấy chị đón mình về. Sao lại có một cô bé ngồi ở đây thế này? Sao em lại ngồi ở đây thế này? Em bảo chị em đi để măng cả sáng vẫn chưa thấy về. Vậy à? Thế nhà em có ở gần đây không? Nhà em ở làng bên chị ạ. Thế em có biết đường đi về không? Em không, em mới lần đầu sang bên này. Thế em còn có anh họ hàng gì ở gần đây không? Em không ạ, em là người ở làng bên thôi. Ừ. Thế chị sẽ ngồi ở đây cùng em. Đợi chị em về. Nếu chị em chưa về thì chị sẽ đưa em đến đồn công an. Em ngồi đây một mình cũng nguy hiểm lắm. Dạ vâng, em cảm ơn chị. Năm nay em bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay em 10 tuổi ạ.
Thế em tên là gì? Em tên là Hiền. Thế em có đi học không? Em có ạ. Em học lớp mấy rồi? Em học lớp 5. Ừ. Thế chị tên gì? Chị tên là Tiểu Trúc. Chị đi đâu đến đây? Chị vừa đi bán thanh long ở chợ về. Nhà em có mấy anh chị em? Nhà em có 2 chị em ạ. Bố mẹ em bỏ nhau. Em với cả chị em lên rừng tìm măng đường trơn nên em ngồi đây. Em ngồi đợi chị em cả sáng vẫn chưa thấy chị em về đón em. Vậy à? Hoàn cảnh của em cũng đáng thương quá nhỉ. Chị ngồi ở đây đợi em một lát, cùng em một lát nữa. Nếu mà chị em chưa quay về thì chị đưa em đến đồn công an nhé. Dạ vâng. Chị em mình ngồi đây cũng khá lâu rồi. Giờ mà đi tìm chị em thì cũng không biết tìm ở đâu. Rừng ở đây rộng lắm. Hay là chị đưa em đến đồn công an nhé. Dạ vâng. Đi, chị đi thôi. Em đi từ từ thôi. Đường trơn lắm. Thế em không nhớ đường về nhà thật à? Dạ vâng. Tại lần đầu em đi không là ngày kia. Đây, đến rồi em ạ. Thì chị đưa em vào trong nhé. Bây giờ cũng muộn rồi. Mình sẽ đi nấu cơm để ăn. Trời hôm nay nắng nóng quá.
này tối qua vẫn còn nhiều. Chắc là bây giờ mình sẽ đi nấu một bát canh với mấy quả trứng